A Di Đà Phật. Ông ơi, chúng con đến niệm Phật với ông đây. Ông niệm Phật với chúng con nhé. Rồi ông mở mắt ra nhìn cháu Tứ nào. A Di Đà Phật. Ông niệm A Di Đà Phật đi. A Di Đà Phật. Xin Phật thương con. A Di Đà Phật. Ông niệm một câu nữa được không? A Di Đà Phật. Rồi tiếp bây giờ ông nằm đây, chúng con niệm Phật với ông nhé. Ông nghe tiếng niệm Phật rồi ông niệm thầm nhé, để Phật thương ông nhé. Rồi ông cháu mình cùng nguyện về Tây Phương Cực Lạc nhé. Ông đồng ý không? Mở mắt ra nào. Ông mở mắt ra nào. Đúng là đại chúng dành một tràng vỗ tay. Ông tuyệt vời quá rồi. A Di Đà Phật. Ông nằm đây nghe chúng con niệm Phật nhé. Rồi A Di Đà Phật. Đấy, giao kèo hẳn hoi. A Di Đà Phật, mời đại chúng ta cùng với ông niệm Phật. Đại chúng chắp tay. A Di Đà Phật. Đấy, hôm nay là buổi thứ 3 rồi đấy. Để được bà đạo tràng Phật tử chùa Bảo Sơn chúng con đấy, cùng đến gia đình anh Đại, chị Thủy, các con của cụ để cùng nhất tâm niệm Phật. Chúng con mong rằng Đức Phật A Di Đà gia hộ cho ông hiện đời bình an, tinh tấn niệm Phật, tỉnh táo và an lạc bên con cháu, thọ mạng của ông để được an lành. Khi nào mà ông xa bỏ báo thân thì nguyện cho ông được vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc. Đó là tâm nguyện của chúng con gieo duyên với đại chúng. A Di Đà Phật. Phật. A Di Đà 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 Phật. Xá. A Di Đà. Cùng bước dịch lên dẫn lên tấm lại của mình. Và một nửa bàn chân đúng rồi. Giống một nửa bàn chân. Giống một nửa đúng rồi, nó không có chạy mà nó. Để chúng chắp tay trang nghiêm khởi lòng thành kính hướng về chư Phật ở khắp mười phương. Hiện tọa đạo tràng Đức Từ Phụ A Di Đà Phật đồng xá. A Di Đà Phật. Có vị trí chúng ta đồng quỳ. Chúng chắp tay, chúng ta cùng thành tâm nhất thiết cung kính lễ. Lên lễ lên lễ lên. Nguyện đem lòng thành kính gửi theo đám mây hương phảng phất khắp mười phương, cúng dường ngôi tam bảo thề trọn đời giữ đạo, theo tự tánh làm lành, cùng pháp giới chúng sinh cầu Phật từ gia hộ, tâm Bồ Đề thiên tổ chí tu học vững bền, xa bể khổ buồn mê trong quay về bờ giác. Nam mô Hương cung dường Bồ Tát. Nam mô Hương cung dường Bồ Tát. Nam mô Hương cung dường Bồ Tát Ma Tát. Nam mô A Di Đà Phật. Hôm nay là buổi tối ngày 11 tháng 10 năm Nhâm Dần. Đạo tràng Phật tử chùa Bảo Sơn Đạo tràng Phật tử chùa Bảo Sơn thành phố Vĩnh Yên chúng con lại đến đây tại gia đình của cụ ông Lê Quang Bình sinh năm 1923, hiện thời hàng canh 100 tuổi, cư ngụ tại số nhà 32 đường Nguyễn Hoàng Tôn, phường Xuân La, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội. Trưởng nữ là Lê Thị Kim Oanh,
hiếu nam Lê Xuân Đại, Lê Quang Hòa, hiếu nữ Lê Thúy Hằng, hiếu dâu Chu Thị Vân, Hoàng Chu Thủy, Hứa Thiên Thu, cặp gia đình nhất tâm báo hiếu, cầu nguyện cho ông bình an để an lạc bên con cháu được phụng dưỡng đáp đền, báo hiếu cho ông, những người Đức Phật A Di Đà gia hộ cho ông nằm đây cùng con cháu trong bệnh già thì được an lành, thân không đau đớn, tinh thần tỉnh táo, trí tuệ minh mẫn để an lạc với con cháu, và ông khởi tâm niệm Phật cùng với chúng con. Nam mô A Di Đà Phật. Phật A Di Đà thân kim sắc tượng tốt quang minh tự trang nghiêm, năm tu di chuyển chuyển bạch hào, bốn biển lớn trong mần mẫn kia, trong hào quang hỏa vô số Phật, vô số Bồ Tát hiện ở trong 48 nguyện độ chúng sinh, chín phẩm sen vàng lên giải thoát, quy mạng lễ A Di Đà Phật ở phương Tây thế giới an lành. Con nay xin phát nguyện vãng sanh, cúi xin đức từ bi tiêm độ. Nam mô Tây phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Đứng lên. Đau chân thì chúng ta cứ ngồi nha. Xá A Di Đà Phật. Di Đà Phật. A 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 Di Đà Phật. Xá sâu. A Di Đà Phật. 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 A Di Đà Phật.
A
A Di
A
Đà Phật, A Di Đà Phật. A Di
A
A
A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Niệm Phật một câu công đức vô lượng, lễ Phật một lễ cầu diệt hà sa. Chúng con nguyện đem công đức tạo ra, tâm thành hồi hướng, cầu nguyện cho cụ ông Lê Quang Bình, hành canh 100 tuổi, sinh năm 1923, đang cư ngụ tại số nhà 32 đường Nguyễn Hoàng Tôn, phường Xuân La, quận Tây Hồ. Nay thời cụ thượng thọ, bệnh duyên, tuổi già, sức yếu. Vậy gia đình con cháu kính tin Phật pháp, tin sâu nhân quả, tin Phật, niệm Phật, cầu mong báo hiếu cho ông hiện đời được bình an, an lạc bên con cháu, để phụng dưỡng đáp đền báo hiếu cho ông. Cầu mong cho ông nghiệp chướng, tội chướng, báo chướng, bệnh chướng, phiền não chướng được tiêu trừ, hóa giải, thọ mạng lâu dài, để con cháu được phụng dưỡng hầu hạ kính vân để báo hiếu ông. Cầu mong ông được tỉnh táo minh mẫn, thân thể không đau đớn, tinh thần được tỉnh táo, để ông an lạc bên con cháu và niệm Phật cùng với đạo tràng Phật tử chúng con. Cầu nguyện Đức Phật A Di Đà gia hộ cho ông, nghiệp chướng, tội chướng, báo chướng, phiền não chướng, bệnh chướng, oan gia chướng đều được hóa giải, tiêu trừ, để ông an lạc cùng với con cháu. Khi nào ông xả bỏ thân này, kết thúc duyên ở cuộc đời này, xin Đức Phật A Di Đà tiếp dẫn cho ông được về Tây phương cực lạc, được ra đi an lành, có mặt của đạo tràng Phật tử chúng con, có mặt của con cháu, để tiện đưa ông về cảnh giới Tây phương cực lạc đầy đủ thuận duyên mà không gặp bất kỳ chướng ngại nào. Cầu xin Đức Phật A Di Đà chứng minh cho lòng thành hiếu thảo của con cháu, trai gái dâu rể, hiếu tử hiếu tôn, vì ông mà tu hành, vì ông mà tu tập, gieo duyên lành cho đạo tràng Phật tử chúng con đến đây để niệm Phật. Cầu nguyện Đức Phật A Di Đà bằng tâm chí thành của mình, chúng con ngưỡng mong Đức Phật A Di Đà cảm ứng đạo giao, gia trì, hộ niệm cho cụ ông Lê Quang Bình, để đầy đủ thắng duyên Phật pháp nhiệm màu, để cho tâm nguyện của gia đình được thành tựu và tâm chí thành của chúng con được viên mãn. Nam mô A Di Đà Phật. Từ quy Phật đương nguyện chúng sanh thể giải đại đạo pháp vô thượng tâm. Từ quy Pháp đương nguyện chúng sinh thâm nhập kinh tạng trí tuệ như hải. Từ quy Tăng đương nguyện chúng sinh thống lý đại chúng, nhớ thiết vô ngại thánh chúng nguyện đi thử công đức phổ cập hư nhớ thiết ngã đẳng giữ chúng sinh giai cộng thành Phật đạo. Đức Phật A Di Đà đầu xá. A Di Đà Phật. Chúng sang đỡ mặt. Chúng ta bên hiếu sẽ đỡ mặt đầu xá. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Anh Thị Chị Đại, bên anh Đại chị Thị. Cảm ơn các cụ, cảm ơn gia đình. Ngày mai xem sức khỏe của ông. Ngày mai xem sức khỏe của ông thế nào, xong rồi tính chia nhé. Hôm nay là Em bớt về chứ. vâng, anh em bớt về. Không có chừa một ít đi. Để mấy dưới đây chứ. Cứ để này. Bà Tiến. Chào bà Tám nha. Bà Tám mới ra đây gặp cụ một tí. Nghe đâu? Anh nhìn thấy cái gì?
Cái gì